Mùa Chay, Mùa Hy Vọng. Bài đọc sách tiên tri Ezekiel ngày cuối cùng của mùa chay. Trước ngưỡng cửa tuần thánh mở ra một trời hy vọng. Hy vọng đoàn tụ sau bao năm lưu đày. Này ta sẽ kéo con cái Israel ra khỏi các dân nơi chúng đã đến. Ta sẽ thâu họp chúng lại từ khắp nơi và đem chúng trở về trên đất của chúng. Hy vọng hiệp nhất sau những ly tan, cách biệt. Ta sẽ làm cho chúng nên một dân tộc. Chúng sẽ không còn chia đôi làm hai nước nữa. Hy vọng trở về với Gia-vê Thiên Chúa sau những miệt mài phản bội và mê man bản thân trong sa đọa. Ta sẽ tẩy rửa chúng khỏi mọi thần ô uế và giải thoát chúng khỏi mọi bội phản. Hy vọng một đời thánh thiện, an bình, có Gia-vê Thiên Chúa là một tự chăn dắt. Chúng sẽ là dân ta và ta là Thiên Chúa của chúng. Chúng chỉ có một mục tử và đi theo phán quyết của ta. Chúng sẽ giữ các luật điều ta dạy. Hy vọng có Thiên Chúa đấng hằng trung tín với điều Ngài đã ký kết ở cùng. Ta sẽ kết với chúng giao ước bình an. Ta sẽ ở với chúng và ta sẽ là Thiên Chúa của chúng. Cả một trời hy vọng đang mở ra, mời gọi màu tím xé lòng, xé hồn của mùa chay đi vào tuần thánh. Một trời bao la hy vọng với lời hứa đoàn tụ, tha thứ, giao hòa. Một trời thanh thang hy vọng với chương trình trả lại quyền làm con, trả lại quyền thừa kế, trả lại quyền sở hữu đất đai. Một trời rộn rã hy vọng với giao ước hòa bình, lời thề tình nghĩa. Một trời náo nức hy vọng với dòng dõi miêu duệ ngày càng sinh sôi nảy nở và được chúc phúc bình an. Một viễn tượng tươi đẹp chờ đón, một tương lai thịnh vượng trước mặt, một hạnh phúc an toàn, bảo đảm chờ con thuyền ghé bến. Mùa chay đang giã từ màu tím suy tư trầm lặng, màu tím ăn năn dai dứt, màu tím thống hối nghẹn ngào, màu tím hối hận xót xa. Mùa chay cũng trở mình thức giấc và tung mình ra khỏi màu tím phân vân của buổi chiều trên đường về, vượt qua màu tím quạnh hiu của đêm dài nhớ tội xưa lỗi cũ, dễ từ màu tím xe thắt của cõi lòng khắc khoải băn khoăn, màu tím của khung trời mùa chay đang theo gió nhạt nhòa để thay bằng khung trời mới với màu xanh mới của niềm hy vọng. Ở ngưỡng cửa tuần thánh, màu xanh tâm hồn nhú lên hy vọng được Thiên Chúa cứu độ, và mầm hy vọng ấy sẽ trổ lá, đơm hoa, sinh nhiều quả ngon, trái ngọt trong mùa sống lại. Đức Kitô đã đưa ta vào mùa chay cầu nguyện với màu tím ăn năn. Ngài cũng đồng hành với ta vào tuần thánh với màu xanh của cành lá trên tay đám đông đang vẫy chào chúc tụng Ngài trên đường vào thành thánh. Tuy màu tím mùa chay đã khiêm nhường rút lui, nhưng không trái tim nào có thể quên nét hiền lành, dáng dễ thương của màu tím. Chính màu tím bẽn lẽn, thẹn thùng, trầm buồn, sầu tư đã âm thầm chuẩn bị màu xanh hy vọng cho tuần thánh. Ở đó, chúng ta được sống với Chúa cao điểm của tình yêu cứu độ. Con luôn đặt hy vọng vào Chúa và lòng con tin tưởng ở Chúa, vì ngoài Chúa ra đâu là hạnh phúc, đâu là đường để con bước đi. Con nương tựa nơi Chúa, lòng bao dạt dào sướng vui như con thơ nép bên mẹ hiền. Con trông thầy ở Chúa, Chúa ơi, xin gìn giữ chờ che suốt cuộc đời con. Con luôn đặt hy vọng vào Chúa và lòng con tin tưởng ở Chúa, vì ngoài Chúa xa đâu là hạnh phúc, đâu là đường để con bước.
bền vững niềm tin có Ngài ở bên. Con luôn đặt hy vọng, luôn đặt hy vọng vào Chúa, và lòng con tin tưởng ở Chúa. Thì ngoài Chúa ra đâu là hạnh phúc, đâu là đường để con bước đi. Nơi tay Ngài dìu đưa, hạnh phúc lòng tự cánh chim vươn bay cao khắp trong bầu trời. Con gieo ngàn lời ca thiên tha như hạt nắng nhẹ vương hàng ngày nở hoa. Chúa ơi, mơ cao sang phúc vinh trần đời, mong dâng Ngài tình yêu thế thôi như dòng suối dịu êm đi về biển khơi. Con luôn đặt hy vọng vào Chúa, và lòng con tin tưởng ở Chúa. Vì ngoài Chúa ra đâu là hạnh phúc, để con bước đi. Có một điều con xin là mong ở gần Thánh Cung, luôn yêu thương suốt cả cuộc đời. Môi vang lời tụng ca trăm người, ôi hạnh phúc là đây, ước nguyện là đây. Con luôn đặt hy vọng vào Chúa, và lòng con tin tưởng ở Chúa. Vì ngoài Chúa ra đâu là hạnh phúc, đâu là đường để con bước.